Trẻ em ở châu Phi vỡ òa sung sướng khi được người Việt Nam tặng những món quà đặc biệt. Thật khó để tưởng tượng nơi này chính là lớp học. Không có phòng học, không có bàn ghế, không có sách vở. Bảng đen được treo hoặc dựa tạm vào gốc cây. Trời nắng hay mưa chỉ có tán lá che chở. Đó chính là nơi học tập của hàng trăm trẻ em châu Phi nghèo khổ, và những chàng trai Việt Nam đã xuất hiện để thay đổi mọi thứ. Nông nghiệp 4 xin chào các bạn. Hãy ấn vào nút đăng ký kênh để xem video mới mỗi ngày. Nhắc đến Team Quang Linh, những thanh niên Việt Nam đang sinh sống, làm việc ở Angola, châu Phi, có lẽ nhiều người sẽ nghĩ ngay đến hành trình nông nghiệp Việt tại châu Phi, phải không nào? Tuy nhiên, bên cạnh hành trình nông nghiệp Việt Nam ở châu Phi, những chàng trai của chúng ta còn có những hành động làm thiện nguyện, giúp cuộc sống của những người dân làng đỡ khổ cực. Sau khi khoan giếng, mang mô hình vườn ao chuồng và kỹ thuật nông nghiệp đến với bản làng nghèo ở Angola, những chàng trai Việt Nam tin rằng chúng ta phải cho họ cái cần câu chứ không phải là con cá. Tuy nhiên, không phải vì thế mà hành trình thiện nguyện dừng lại. Đặc biệt, khi tận mắt chứng kiến cơ sở vật chất tồi tệ ở nơi gọi là trường học của trẻ em nghèo trong thôn, càng thêm thôi thúc các chàng trai phải hành động gì đó. Lần này, chàng thanh niên Việt Nam tên Công Giáp đã thay mặt cho hàng triệu trái tim Việt và team các chàng trai Việt Nam mang vở và bút đến tặng cho các em học sinh nghèo. Châu Phi là lục địa đang bị thiếu hụt tài trợ giáo dục một cách khó tin. Trên thực tế, 61 triệu trẻ em nơi đây đang trong độ tuổi đi học nhưng không được đến trường. Sau giới thiệu, chàng trai Việt Nam được hiệu trưởng trường học dẫn đến một lớp học. Có lẽ nhiều người sẽ không tin rằng nơi này là một lớp học. Không có phòng học, không có bàn ghế, không có sách vở, bảng đen được treo hoặc dựa tạm vào gốc cây. Trời nắng hay mưa chỉ có tán lá che chở. Nhìn hình ảnh này, chúng ta không khỏi chạnh lòng. Người Việt Nam tuy cũng nghèo khó, nhưng có lẽ chúng ta vẫn được đi học ở những trường học đúng nghĩa, có phòng, có lớp, bảng đen, bàn ghế và sách vở. Còn các em học sinh nghèo châu Phi, các em chỉ được ngồi ngoài trời, mái nhà là tán cây, che mưa che nắng. Bàn ghế hay sách vở là những thứ xa xỉ mà có lẽ các em còn chẳng bao giờ dám mơ tới. Ngồi trên chiếc ghế là những hòn gạch, hòn đá xếp chồng lên nhau. Các em vẫn chăm chú nhìn lên chiếc bảng đen bé xíu, học từng con chữ, phép tính. Được biết đây chính là giờ học toán của các em lớp 2. Chàng trai Việt Nam đã nhờ thầy giáo tạm dừng bài giảng vài phút để phát vở và bút cho các em học. Công Giáp chia sẻ, mong rằng với quyển vở và cây bút này, các em sẽ ghi lại được bài giảng của thầy cô. Thật là một lời chúc chân thành, quý giá đối với các em học sinh châu Phi nghèo. Nhìn gương mặt bừng sáng, nụ cười tươi của các em khi lần đầu được cầm quyển vở, cây bút mới mà trong lòng chúng ta không ngăn được nỗi xúc động. Khi đến lớp học thứ 2, dưới một gốc cây khác, người xem còn nghẹn ngào hơn khi chứng kiến có em học sinh không có quần áo, phải dùng vải bao để mặc tạm cho đỡ rét. Thầy giáo nói, hôm nay thay mặt các em học sinh, tôi xin cảm ơn người Việt Nam đã đến tặng vở và bút cho các em để con đường học hành của các em được tươi sáng hơn. Chúng tôi cảm ơn rất nhiều. Sau khi đã tặng vở, bút cho các em học sinh, thầy hiệu trưởng đứng trước lớp trang trọng giới thiệu. Hôm nay có anh người Việt Nam đến tặng cho các em vở và bút. Anh ấy là người Việt Nam sang Angola làm việc và giúp đỡ người dân bản. Có lẽ đây là lần đầu tiên các em đi học có bút và vở để viết, do điều kiện nhà trường không có. Anh ấy cũng là người đã khoan cho bản một cái giếng đầu kia. Thầy và các cô giáo rất vui khi có người đến tặng đồ dùng học tập, nơi mà chúng ta chưa có điều kiện để trang bị. Chúng ta phải biết ơn anh ấy và học tập tốt hơn nữa. Thầy hiệu trưởng cũng không quên gửi lời cảm ơn đến chàng trai Việt Nam. Thầy xin thay mặt lớp cảm ơn em rất nhiều. Chúng tôi, các thầy cô giáo cũng đến đây và dạy học miễn phí. Cả trường chỉ được 4 người nên rất vất vả. Nay có em đồng hành cùng nhà trường, cảm ơn em. Sau khi đã tặng mỗi học sinh một quyển vở và một cây bút, số vở và bút còn lại được Công Giáp trao lại cho cô giáo. Tấm lòng Việt Nam được cô giáo người Angola hết sức trân trọng. Cô dặn dò các em học sinh, các em phải cất giữ vở và bút để lúc nào học chúng ta lấy ra ghi, không được làm bẩn vở. Còn thừa một số ở đây thì cô sẽ cất giữ. Ai hết thì cô cùng thầy sẽ phát tiếp. Chúng ta phải tôn trọng anh ấy đã gửi tặng và học tập thật tốt, không phụ lòng anh ấy nhé. Không chỉ hành trình mang văn minh, kỹ thuật nông nghiệp Việt Nam đến thay đổi những mảnh đất cằn cỗi của Angola, châu Phi, những chàng trai Việt Nam còn hiểu muốn thay đổi cuộc sống nghèo khó của người dân, giáo dục là điều cần được xem trọng. Nếu trẻ em được đến trường, học được con chữ thì các em sẽ học được nhiều kiến thức. Chỉ có như vậy mới thay đổi được cuộc sống. Đây cũng chính là điều được Việt Nam chúng ta áp dụng. Nạn mù chữ còn đáng sợ hơn nạn đói. Nhờ nỗ lực xóa mù chữ mà ngày nay dân trí và kinh tế của Việt Nam đã phát triển, tiến bộ hơn trước rất nhiều. Nhìn vào tấm gương ngay tại đất nước chúng ta, có thể thấy muốn giúp đỡ thay đổi cuộc đời nghèo khổ của người dân châu Phi, ngoài giúp họ tự làm ra cái ăn, còn phải giúp họ về giáo dục,
giúp các em học sinh được đến trường. Quang Linh từng chia sẻ một trong những nguyện vọng lớn nhất của anh khi bắt đầu hành trình thiện nguyện ở châu Phi chính là giúp 5.000 trẻ em được đến trường học chữ. Và không chỉ nằm ở suy nghĩ, những chàng trai Việt Nam đã lập tức bắt tay vào hành động. Chàng trai Việt Nam đặt ra mục tiêu hỗ trợ 5.000 học sinh miền núi ở các bản làng nghèo đất nước Angola. Nếu đủ kinh phí, sẽ giúp đỡ các em trong khoảng từ 3 đến 5 năm, thậm chí lâu hơn nếu có thể. Quang Linh chia sẻ trong một video, nhà nước Angola miễn phí tiền học cho trẻ, nhưng đồng phục, sách vở, tiền ăn thì gia đình phải tự lo. Mà đối với họ, tiền ăn phải kiếm hàng ngày, đâu dư giả để cho con đi học. Thậm chí trường học ở vùng này xây từ năm 1987, cũ kỹ, hư hỏng nặng. Nhà trường còn chẳng đủ kinh phí mua bàn ghế, cho nên học sinh đến trường phải tự vác ghế ở nhà theo. Khi mới bắt tay vào dự án, nhóm cũng gặp những khó khăn. Họ quyết định dừng lại một số công việc còn dang dở để tập trung làm ngay dự án giúp trẻ em đến trường. Người con xứ Nghệ chia sẻ, dự án mới bắt đầu được thời gian ngắn, cho nên hiện tại nhóm tạm thời hỗ trợ 15 em ở bản xa mua quần áo, cặp sách, giúp các em đủ điều kiện đến trường. Nhóm bạn trẻ quyết định tạm dừng xây nhà khoảng 3 tuần để chuyển nhân lực sang sửa lại ngôi trường cũ. Sắp tới, nhóm sẽ chia nhau đến từng vùng lân cận, hỗ trợ thêm học sinh đến trường. Thế là với tình yêu thương, trái tim Việt Nam đã tỏa sáng ở lục địa xa xôi cách nửa vòng địa cầu. Quang Linh và đồng đội của anh đã sửa chữa lại trường học, trang bị thêm cơ sở vật chất, tặng bàn ghế, sách vở, bút và vận động hơn 800 em được tới trường. Quang Linh hào hứng chia sẻ với người theo dõi, trước đây, các em học phải ngồi đất và không có dụng cụ học tập. Mình đã tu sửa toàn bộ trường học từ bên ngoài và bên trong để các em có không gian học tập. Đường xá bên kia rất bé và khó đi nên việc vận chuyển nguyên liệu gặp nhiều khó khăn. Tuy nhiên vượt qua tất cả, chúng mình cũng đã hoàn thành. Nhìn hình ảnh so sánh trường học trước và sau khi team Quang Linh xuất hiện, chúng ta mới thấy rõ sự thay đổi thần kỳ. Trước đây, các em không có ghế, phải ngồi dưới đất, có em thì ngồi trên cửa sổ, vô cùng nguy hiểm. Lớp học tuy có thể che nắng, che mưa, nhưng cơ sở vật chất vẫn vô cùng tồi tệ. Sau khi team Quang Linh xuất hiện, giờ đây lớp học đã được sơn sửa sạch sẽ, bàn ghế đầy đủ, không khác nào một lớp học ở Việt Nam chúng ta, phải không các bạn? Giờ đây các em học sinh nghèo đã được học tập trong lớp học xinh đẹp. Đó chính là tấm lòng Việt Nam dành tặng cho châu Phi. Tuy không phải những dự án tỷ đô của các tổ chức quốc tế, nhưng nó khiến chúng ta xúc động và tự hào hơn nhiều. Đừng ngần ngại mà hãy để lại một like và bình luận để gửi lời cảm ơn, động viên đến những thanh niên Việt Nam các bạn nhé. Nông nghiệp 4 chấm chúc các bạn thật nhiều sức khỏe, may mắn trên con đường mình đã chọn. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video. Đừng quên ấn đăng ký kênh, bật thêm chuông để nhận video mới mỗi ngày. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.